Alo ha. Xin chào cả nhà. Đây là bãi biển Waikiki ở Hawaii cả nhà. Quay sơ lược vòng vòng tí rồi mình đi xuống tàu nha cả nhà. Mình đi xuống cái tàu du thuyền rồi mình đi ra ngoài, đi ra tàu lặn. Bữa nay mình mạo hiểm mình đi xuống tận đáy biển ở Hawaii này luôn nha cả nhà. Mình xuống đáy biển mình coi có cái gì ở dưới đáy biển này thú vị lắm nè. Biển nước xanh đẹp quá trời. Mình đi xuống tàu, mình đi du thuyền mà ra ngoài khơi ngắm biển. Còn nữa mình đi xuống chiếc tàu này nè cả nhà, mình đi xuống rồi mình mới đi qua tàu lặn Atlantis Submarine. Chúc mình lên cái tàu này đi nữa phải không? Du thuyền. Đợi tí xíu người ta cho mình xuống tàu để mình đi ra khơi cả nhà, đi ra ngoài khơi rồi mới đổi sang cái tàu lặn đi xuống biển. Giờ mình ngắm lại dòm vô bãi biển ở trong đẹp quá. Giờ này giờ trưa người ta tắm biển đông. Cool. We don't say, this is a real thing, I'm not lying this time. We don't say, because I just did it, we don't say woohoo. So someone does something cool, you might say woohoo. We don't say that. We say choo. That's like a reverse sneeze. Yeah, you know already. So don't say achoo, say choo. Yeah, see, it feels so good. It feels right. It starts in your nose. I would highly encourage you guys, this is the selfie shot. So Leahi is usually very brown, not too attractive, kind of dry. But we had a lot of rainfall, so she's so bright. You let your friends and family know you're living a happier, better life than they are. That's the point, yeah? Let them know. Let them know. Okay, you guys, but feel free to move around. It's going to take us about 10 minutes to get out there. The only place we ask you guys not to stand, can anyone guess? You guys guess. Oh, those yellow squares. There they are. So you guys, people do Humpty Dumpty and fall all the way down the stairs. So keep clear of that area. But other than that, the house is yours. Remember, take your mask off upstairs if you guys want to breathe some fresh air. Just on our way back, so if you guys see anything, shout it out. Don't be shellfish. Boom, boom. I'll be here all week. I really will. I'll be here all week, every hour. Enjoy the ride.
là sâu lắm nè, ra tới đây là sâu lắm, là nước bởi quá trời xanh luôn. Ồ, xa xa đằng kia là tàu ngầm đó cả nhà, nó nổi lên rồi đó. Hồi nữa mình đi cái tàu ngầm đó đó, nó nổi lên rồi. Cái tàu ngầm nổi lên nè. Để quen kịp hả? Guys can go this way. Welcome. Hurry up, Jason. Hả? Xuống đây để mà đi lặn dưới nước mà. Đây xuống tới tàu rồi cả nhà ơi. Cái tàu này nó chạy bằng pin đó nghe cả nhà, chứ không phải chạy bằng xăng bằng dầu gì hết, mà nó chạy bằng pin nè. Mình xuống dưới nước rồi phải không? Dạ, đang lặn xuống nước rồi phải không? Mặt nước ở trên đây. Sao thấy? Mình đang ở dưới nước, nó xuống nước rồi. Xuống nước. Nguyên cái tàu lặn dưới nước luôn nè. Tàu ngầm. Cái mặt nước là cái mặt nước tới đâu đó. Nãy giờ mình xuống bao nhiêu độ rồi, phải bao nhiêu sâu rồi trời. Xuống sâu dữ rồi. Coming up here right now, you're going to be able to see on both sides. These are the first structures we're going to be visiting today. Stores here in Oahu. Để ở dưới đáy biển mà chưa thấy cá, bên kia người ta thấy cá rồi. These are what we call our Hawaiian Pyramids. Banded surgeonfish. Dory is a blue tang, but they are related. Ồ, nãy giờ không quay hả? Trời đất, không biết gì. Đấy. Trở lại. Ồ, nãy giờ cá bự lội dưới đây. Trời, nãy giờ bấm biết có lâu rồi không quay cho nội. Con cá gì kìa, vụt nguyên bầy cá. Cá cam đâu? Alright, we're about to be too warm and too salty for seaweed to grow. So we instead use them as coral farms. Cái này cái gì ở dưới biển nè? And you can see a bunch of different species of coral growing out there on the sides. Oh, and in case I didn't mention at the beginning, when it comes to these structures, if we pass on one side, we're going to make a loop and pass it on the other. So don't stress where you're sitting. Yeah, everyone always asks, what's the best side? Super easy, guys, it's the inside. I promise the jokes are only going to get more painful as we continue. Cá nhiều quá. Wow. Alright, love it. Cá quá trời luôn. Nguyên một bầy cá luôn. Alright, and then my friends over here on the starboard side, our natural reef is going to be coming into view here in just a moment. This is the Polyohono, or the Bridge of Light. And what you're looking at is all hardened lava flow. Came down here from the Ko'olau Mountains about 1 million years ago. That's the beautiful mountain range that you see just behind Waikiki. So if you were to follow that back, it would lead you to Waikiki and all the way back to those Ko'olau Mountains. And keep an eye out on the bottom there. It's not uncommon to see starfish or maybe a sea cucumber, where you can get really lucky and have a good eye and even see an octopus. Mấy thì anh chấm tắt thì là có nào mà tại mình tắt. Ooh, that's really close actually. That would be. There's also a big, beautiful patch of antler coral kind of. We are going to begin to make that turn, so everyone's going to get into it. Làm như có cái đồi núi nè. See a bunch of different species of coral growing out there.
Có cái núi ở dưới We've biển. got low coral, which kind of looks like lumpy mashed potatoes. There's some brain coral, looks like a brain. Ngộ quá And hả? cauliflower coral, also self-described. Ở dưới đáy biển mà làm như có cái núi vậy trời. Đá cao vậy á. Ngộ ghê không? Quá trời luôn rồi. Here's another juvenile giant trevally here on port side. You can see he's a much darker color than what we saw earlier. That means he's getting ready to hunt. Ở dưới đáy biển mà có nguyên một khối đá cao như vậy nữa. Ngộ quá hả? Alright, and again, the Japanese reefs are going to be here on starboard side. Yes. Yes. Great question. So this is all natural sunlight coming down. There are no artificial lights on the outside of our submarine. That's intentional. We don't want to be adding anything to the environment that's not there. We want to leave it undisturbed. Khúng bự bự nè. Cái bông gì á? San hô có gì? Ồ. Chắc là san hô. Sure does. We put our name on it. Có con cá bự lội ở trên kìa. Đó, cá bự lội trên. Alright, you'll notice a bunch of black and white zebra stripe fish out here with a long white fin on top. Those are all pennant butterfly fish. That long Sâu fin is 80 mấy called phút a là nhiêu pennant. anh? 1 phút là nhiêu? 1 thước là nhiêu? Không, 1 phút là bao nhiêu thước Việt Nam? Ồ, ngộ nè. Đó, con cá này nó. Cá màu xanh luôn kìa. Vậy đó hả? Cái này 86 tích này. Cát trắng. Ở dưới đáy biển cát trắng đẹp quá hả? Alright, friends, we're now going to make another turn. We're going to be heading farther offshore into deeper water. So Waikiki is now going to be behind us. And I would recommend keeping an eye on those digital depth gauges I pointed out earlier. This is when we're going to reach the deepest part of our dive. We should be going down to right around 100 feet, a little over. And that's actually a super big accomplishment. You might not realize this, but only 1/10 of 1% of people ever make Cái it con to hải cẩu á, hải mã đó. Hải mã. Đâu? Kìa, bự tài bá nè. Đâu? Giống như cái cây gì luôn á. Đó là hả? Hải mã đó. Còng biển. Ồ, vậy mình thấy được cọng biển rồi trời. Không biết quay dính không? Y như là nãy Ngọc thấy không? Cọng biển. Alright, in just a moment, we're going to have something you probably weren't expecting to see down here. We have 2 airplane wings. First one's going to be on starboard side. We'll have a second. Alright, so here's our first airplane wing on starboard side. Wow, ở dưới đây nè. You might be wondering how these got down San here. hô không nè, san hô. It kind of looks like they crashed right out of the sky, right? Well, we actually intentionally placed those planes down here to function as an artificial reef, give coral a place to grow and fish a place to come hang out. Actually, when we purchased these planes, they were full airplanes. We sunk them down in about 60 feet of water, but a year later, big hurricane came through, and she said, nah, I've got a better idea. So she took these planes up, tossed them across the bottom of the ocean floor, and placed them here at about 100 feet underwater. 111 feet hả? Dạ 112. 112 feet luôn hả? Quá trời sâu rồi. Ô, con cá gì chui dưới nước rồi. Ô, cái gì? Ô, cá bự quá. Here on port side, Cá nó bò ngang, nó bơi ngang bự quá. both of these planes are Mitsubishi YS-11. And keep an eye out underneath the wings. A lot of times Ồ, nãy mình thấy con rồng biển mà thấy không rõ tại chỗ đó nó mờ quá. You can see some more giant trevally swimming around. They're getting bigger. Rồi đụng đất cái thịt. Nè cái cây nè. Ô, ngộ quá hả? Cánh máy bay, trời ơi, máy bay dưới đây luôn. Vậy chiếc máy bay này gớm ở dưới đây. On top, here we have some blue striped snapper. They're
They're the yellow ones with the very thin blue stripes. They're actually an invasive species here Cái tay from khủng khiếp Hawaii. quá trời. You know, Nguyên chiếc máy bay luôn. Cái nóc nè. Ôi ơi. Ông chiếc máy bay thì sao? Máy bay là thời chinh chiến á, thời Trên đó là con san hô cái gì chứ? nguyên chiếc máy bay luôn. Ồ, con cá nó lớn kìa anh. Con cá kìa. Nguyên chiếc máy bay luôn. You might also notice some pieces of concrete or rope or PVC pipe out there. We also intentionally brought those down, experience and mention. Tàu. So the YO in her name stands for Guard Oiler. And the 257 is the number international. She was decommissioned in the 1950s and later Tàu á, tàu á, and tàu á. we purchased her for $30,000. Of course, you can't just go sinking anything you want in the ocean. It needs to meet certain criteria and standards. So it did cost us an additional $300,000 to get her all cleaned up and ready to come and begin her life in the school. Con dít hả? But yes, again, you can't just go sinking anything down. So we had to spend quite a bit of money getting the San Pedro all cleaned up and safe enough. So that did cost us an additional $360,000. Chiến là như là chìm nè, nó là chiến nè. Để nghĩ tới chiến bây giờ. Alright, you'll see these little dark fish swimming around out here. These are sleek unicorn fish. Oh, and we've got a parrotfish out front as well, kind of above our sea turtle. Của trên tàu kìa, của nằm tàu. Của nằm tàu. Entirely green things. So their body fat and insides actually turn a green color. Blast of pressurized air from our submarine. And the reason we do that is because unlike the Navy or maybe a cartoon submarine, we don't have a periscope. We have no way of knowing what's above us. So we send out that bubble and it creates a disturbance on the top of the water, kind of like a big. And then we have a surfacing officer standing by, and then they see where that bubble is, and they give us clearance to surface. Ta nói đâu cái gì? But when we get there and do that, it does make a little bit of a hissing noise, so just don't be alarmed. I promise we haven't sprung a leak or anything like that. Alright, we're gonna try to pass that. Here he is, guys. Here's the white tip reef shark, kind of swimming away from us right now. Oh, you can see that trevally kind of beating up on the poor reef shark. Even that small trevally. He just swam behind the Hawaiian Pyramids. Cá mập nào nhỏ là kêu bằng con cá nhám. Cá mập nhỏ. Như bằng cá nhám. So one of the really cool things about those white-tip reef sharks, they're one of only 5 species of sharks that have the ability of staying still on the bottom of the ocean floor. We can kind of see them there in the distance, hanging out. See a silhouette? So all other species of sharks, besides those 5, have to continuously be moving. They have to swim in order for water to pass over their gills so they can breathe. But white tips and 4 other species are able to maintain water over their gills, so they can hang out and stay still like that. Cá ngộ á.
Lên là lên mặt nước nữa. Lên tới trên nè. Nó thổi mạnh năng nó bay lên á, nổi lên đó, rồi tới mặt nước kìa. Đó trên đó là mặt nước. Alright, everyone, welcome back to the surface. Let's give a big round of applause for Captain Joey up here getting us back safe and in one piece. Hatch doors open. Have Cái gì đây vậy ta? Nổi sát cái tàu để rước mình lên về. Phút này máy bay nè, tàu lên. Oh, yeah, so it's actually measured from like the bottom. Yeah. So like 20 feet over. Ồ, mình nhìn thấy cái dưới cái bè tàu kia luôn ha. Nổi là nổi, đáng lẽ nổi xa xa mới đúng á, mới cập lại hết. Phải không? Quá ngầu luôn ha. Mình đi dưới đáy biển đấy giờ. Chiếc tàu gì mà lặn xuống đáy biển. Tàu lặn. Quay ngược lại trong bến nhìn đẹp không? Mấy cái hotel cao tầng quá trời luôn, đẹp. Mấy chiếc bo này chạy ra ngoài biển đi dạo mát ở trên biển nè. Alright, you guys, so we are almost back. Maybe 5 minutes till we get to the dock. I hope you guys had a good job. Sắp tới bến rồi nghe cả nhà, sắp vô tới bến rồi. Chiếc tàu từ từ chạy vào bờ, cảnh quá đẹp luôn cả nhà ơi. Dưới biển kìa, nước mênh mông, ở trên mây cũng đẹp nữa kìa. Buổi trưa này mình quay đẹp lắm nào, quay nhìn ở trên mây, trên trời dưới nước gì cũng đẹp hết. Tại buổi trưa quay rõ lắm. Đó, nhìn thấy ở trên bến rồi đó. Sắp tới bãi biển hồi nãy mình đi á. Rồi tới rồi cả nhà ơi, tới bờ rồi, vô tới bờ rồi. Hôm nay đi trải nghiệm ở dưới đáy biển thật là thú vị quá. Không thể tưởng tượng nổi mà ở dưới đó mà có cả tàu rồi máy bay rồi nó rớt ở dưới đó, nằm ở dưới đó. Lần đầu tiên trong cuộc đời mình
Nhìn được thấy tận ở dưới đáy biển luôn. Quá, chuyến đi bữa nay thật là thú vị, thích quá. Đi để mà biết được ở dưới đó cái gì ở dưới đó. Bãi biển đẹp quá trời luôn. Giờ đi nãy giờ mệt rồi, mình vô mình đi kiếm gì ăn rồi ngày mai mình đi chơi tiếp nữa. Hồi nãy giờ cũng dài nghe cả nhà. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi nha. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye.